Alo sếp à, sếp gọi gì em đấy? Tao đi cùng tao mấy ngày với mẹ mấy cái phí cover iPad của anh đâu nhá, có văn phòng nhá. Đâu em biết gì đâu. Anh hỏi em sao em biết Biết được? à? Không biết. Tao nhớ là hôm qua lúc quay giờ cho tao đi từ quen bố nó mất cái. Nhưng mà bây giờ vào đây mất 7 ngày, bây giờ có kiếm đâu là quả bàn phím nào dùng tay không? Có một cái con bàn phím hay phết. Kết nối được iPad đấy, ngon đấy. Nên là Thế vào nào? trong đấy mua tạm đi, có con Keychron K2 ấy. Mua tạm con đấy kết nối với iPad mà. Ừ, đúng rồi, thằng chị Trá review Em đây. tin được không ấy? Chắc là tin được, hơi chỉ Trá tí nhưng mà tin được. Thế à? Ok. Ok, lên siliconz.vn nhá. Mày lại quảng cáo thằng chó này, mày chết được. Đâu em quảng cáo đâu, nó bán ở trên đấy mà, em biết đâu được. Mày cứ đợi đấy. Và kể khi có nhảy thành công cái bàn phím iPad của Vinh ấy thì mình cũng cảm thấy khá là không hài lòng vì cái gõ phím của nó khá là chán và mình có tìm được ở đây, cũng như là rất nhiều bạn hỏi và quan tâm đến chiếc bàn phím này. Thì đây đọc là Keychron K2. Thì đây là một chiếc bàn phím mà đã được rất là nhiều người review, như kiểu Subheo đã review bàn phím này rồi. Là một bàn phím mà ngay khi nó đã gọi vốn ở trên Kickstarter mình đã cảm thấy rất là hứng thú với chiếc bàn phím này. Cái đầu tiên mà nói với chiếc bàn phím này thì mình khá là thấy ấn tượng về cái thiết kế của nó, vì nó cái màu sắc là cái màu xám động, kiểu màu xám lông chuột ấy, và nó có hai tông màu xám khác nhau, rồi cũng như là một cái vài phím màu cam ở đây. Cái này thì do mình đã thay rồi. Và cái thiết kế của nó rất là đẹp. Cái layout bàn phím của nó không phải là Tenki LED hay là bàn phím dạng mini size như kiểu trước đây mình dùng. Và chúng ta có đầy đủ các hàng phím ở phía trên đây là từ F1 đến F12. Và toàn bộ cái layout bàn phím ở đây là layout bàn phím dành cho MacBook. Các bạn có thể dễ dàng kết nối với chiếc MacBook ở đây. Rất là đơn giản, và cái kết nối qua Bluetooth của nó rất là đơn giản và dễ dàng thôi. Mọi người có thể kết nối và có đầy đủ các tính năng. Các bạn có thể giảm độ sáng màn hình ở đây này, rồi tăng giảm âm lượng. Nó có thể kết nối được tới 3 thiết bị. Rồi mình gõ, và khi mà mình chuyển qua cái function 1 thì mình lúc này đã chuyển qua được kết nối với cả chiếc iPad của mình. Nên là cái việc chuyển đổi này mình thấy nó hoạt động cực kỳ nhanh luôn. Và chuyển đổi rất đơn giản, chỉ cần ấn phím Fn rồi 1, 2, 3. Có 3 cái ký tự Bluetooth ở đây tương ứng với 3 thiết bị khác nhau. Và còn một cần gạt nữa để giúp các bạn tắt này, chuyển qua chế độ kết nối bằng sợi cáp hoặc là kết nối bằng Bluetooth, nên các bạn cần phải để ý cái này. Và với sợi cáp Type-C này thì nó được thiết kế dạng đầu chữ L, cái đầu gập như vậy, và có một cái cục chống nhiễu để giúp các kết nối nó sẽ ổn định hơn và cái tốc độ phản hồi nó sẽ nhanh. Nếu những bạn nào cần kết nối với chiếc máy Windows để các bạn chơi game ấy thì sẽ cần kết nối nó phải ổn định, chứ không thể nào kết nối Bluetooth nó có một độ trễ. Quay trở lại một chút về thiết kế thì cá nhân mình thấy cái thiết kế này nó lại hơi bị dày một chút so với cả những cái bàn phím thông dụng mà mình thường hay sử dụng. Do nó bên trong có một viên pin dung lượng là 4000 mAh nên là nó phải làm thiết kế dày hơn một chút để có thể chứa được viên pin. Và thời lượng pin của sản phẩm này cũng rất là tốt. Với một số người đánh giá thì nó lên tới khoảng tầm 10 tiếng sử dụng liên tục. Nên các bạn có thể yên tâm nếu mà mang cái bàn phím này đi làm ấy, thì sử dụng một ngày dài nếu các bạn làm việc văn phòng. Cái cảm giác khi mình gõ mà ngồi trên bàn thì cái bàn phím này nó hơi cao. Các bạn có để phẳng ra thì nó cũng rất bị cao, nên là và cái bàn phím cảm giác nó hơi bị dốc lên trên một chút chứ nó không được phẳng. Và lời khuyên của mình khi mà các bạn sử dụng chiếc bàn phím này đó là mở hai cái cần gạt này ra này, hai cái chân đế này ra, đặt lên thì gõ nó sẽ thoải mái hơn. Và tốt nhất là nên có một cái kê tay để tay của các bạn cao hơn, để gõ phím các thứ linh tinh nó sẽ thao tác một cách dễ dàng và đơn giản hơn. Cái chất lượng hoàn thiện của sản phẩm này khá là tốt. Ở đây thì mình đang lựa chọn phiên bản cao cấp nhất với thiết kế viền xung quanh được làm từ nhôm này. Cái đế này của nó thì vẫn là nhựa thôi. Và bàn phím là có LED RGB. Đó, có một phím LED riêng biệt để các bạn có thể chuyển đổi các chế độ này luôn. Và ở siliconz thì cũng có rất là nhiều phiên bản cho các bạn lựa chọn. Với mức giá khoảng tầm 1,4 triệu đồng thì chúng ta đã có một cái bàn phím với LED trắng cũng như là cái viền xung quanh được làm từ nhựa. Về cái layout bàn phím cũng như là cảm giác gõ thì sao? Thì cái layout bàn phím này dành cho MacBook hoặc là dành cho các thiết bị iOS như là iPad chẳng hạn. Nếu kết nối thì cái layout bàn phím này hoạt động hoàn toàn với cả những cái hệ điều hành của iOS. Ở đây chúng ta có thêm một vài keycap nữa như là hai cái phím Alt để thay cho cái phím Command này, rồi cũng như là cái phím Escape và phím đèn LED để thay cho hai cái màu cam. Nếu các bạn không thích những cái màu nổi bật như vậy thì thay cái bàn phím trông nó sẽ trầm hơn, nhưng mà mình thích nó có hai cái điểm nhấn ở đây. Ở đây thì keycap của nó thì làm bằng nhựa ABS đúc double shot. Đấy là theo anh Subheo của nó như vậy, mình không rõ là cách đúc như nào. Rồi làm bề mặt nó hơi nhám nên là khi mà mình gõ ấy, thì nó cảm giác nó bám tay. Mình có hơi ra mồ hôi tay thì nó cũng không bị ảnh hưởng nhiều lắm, không bị. Mình nghĩ là sau một thời gian dài sử dụng thì nó sẽ không bị bóng đâu. Và cái chữ này được làm rất tốt này. Và chiếc bàn phím này sở hữu switch của Gateron này. Với ba thì chọn switch là red, brown hoặc blue thì tùy theo nhu cầu sử dụng của các bạn. Và ở đây phiên bản mình nhận được là phiên bản brown này. Và khi mình gõ thử thì cảm giác nó hơi ồn một chút.
và cái tiếng kêu của nó hơi to nếu mà gõ trong môi trường văn phòng. Nhưng mà môi trường mà chỉ cần hơi ồn ào một chút thôi thì cái tiếng gõ này cũng rất là dễ chịu. Và cái việc gõ bàn phím Brown này thì cái lực của nó rất là vừa phải, không bị quá nặng và mình thấy khá là hợp lý để những bạn nào mà có gõ văn bản nhiều. Mình thì không dành lắm về những cái switch của những hãng khác nhau thì có điểm gì khác nhau. Nhưng mà theo một số người đánh giá ấy, thì cái switch của hãng Getron này vẫn được đánh giá khá là cao, và mặc dù đến từ Trung Quốc. Và nếu các bạn quan tâm đến cái sản phẩm này thì có thể tham khảo tại Silicon Z. Theo thông tin mình tìm kiếm được thì Silicon Z là một startup và đóng vai trò là cầu nối các startup với nhau, giữa các sản phẩm high-tech với người dùng Việt. Thì vì khi mà mình thấy cái bàn phím này ở trên Kickstarter thì mình đã rất là băn khoăn là có nên đặt luôn hay không, bởi vì mình cũng rất là thích cái bàn phím này. Nhưng mà mình lại bị vướng một vài khúc mắc về cái việc thanh toán này, rồi phương thức vận chuyển như thế nào khi mà mình đã ở Việt Nam. Nên là mình cũng rất băn khoăn, nhưng mà khi bây giờ có Silicon Z đứng ra và chịu trách nhiệm mua những cái đấy cho mình. Và nếu mà so sánh giá thì các bạn có thể thấy là Keytron K2 được phân phối thông qua Silicon Z còn rẻ hơn kha khá so với việc các bạn mà mua trực tiếp ở bên hãng luôn. Nên là các bạn có thể tham khảo giá bán ở đây để đưa ra cái sự lựa chọn của mình. Và tổng kết lại thì Keychron K2 là một chiếc bàn phím khá là tốt, một thiết kế nó đẹp, thanh lịch và cái kết nối của nó rất là đa dạng, có thể kết nối tới 3 thiết bị liền. Cái chất lượng hoàn thiện của bàn phím này tốt, thời lượng pin của nó lâu để giúp các bạn có thể kết nối sử dụng một ngày dài làm việc được. Tuy nhiên thì nó cũng còn một vài điểm yếu như là cái việc là bàn phím này hơi dày. Vậy thì các bạn nghĩ sao về chiếc bàn phím này? Các bạn có cảm thấy thích thú với nó hay không? Các bạn có thể thấy ấn tượng với thiết bị này như là cách mà mình đã ấn tượng với nó hay không? Đừng quên chia sẻ ý kiến của mình ở bên dưới nhé. Còn bây giờ thì xin chào, hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau.